Cô bước chân ra khỏi cái cổng này để về ngoại, thì đừng bao giờ vác mặt quay lại đây nữa. Lấy chồng thì phải theo thói nhà chồng. Mà nhà này chưa cúng xong, cô định tót về bên ấy để hầu hạ ai? Định mang tiền của cái nhà này về đắp cho bố mẹ cô hả? Đừng có mơ. Cái ngữ con dâu như cô, tôi đã nghi ngay từ ngày đầu bước chân về rồi. Mặt thì lì lợm, mắt thì láo liên. Nuôi ong tay áo, nuôi cáo trong nhà. Mẹ, con chỉ xin về có 2 ngày thôi mà mẹ. Cả năm con làm quần quật ở đây rồi. Bố con ốm nặng. Ốm thì có bác sĩ, có anh em họ hàng nhà cô lo. Cô là bác sĩ à mà về, hay về để chia chác đất cát? Tôi nói 1 là 1, 2 là 2. 3 ngày Tết cô phải ở yên cái nhà này lo cổ bàn hương khói. Thằng Kiên đâu? Mày ra mà dạy lại vợ mày. Đừng để tao phải lấy gậy tao phang, thì lúc ấy đừng có trách là ác. Tiếng cái bát sứ bị ném toang xuống nền gạch trêu móc, nghe chát chúa, vỡ vụn, y hệt như cái sự nhẫn nhịn cuối cùng trong lòng tôi lúc ấy. Tôi tên là Thắm, năm nay 34 tuổi. Các bạn đang nghe câu chuyện này, chắc hẳn ai cũng từng có một thời tuổi trẻ mơ mộng về hôn nhân màu hồng, về một bến đỗ bình yên. Tôi cũng thế, nhưng 8 năm làm dâu nhà bà Tám, tôi mới thấm thía cái câu khát máu tanh lòng. Người ta bảo tức nước vỡ bờ, nhưng với tôi, nước đã dâng lên đến tận cổ, ngập cả mũi, muốn thở cũng không xong từ lâu rồi. Hôm nay, tôi kể lại câu chuyện này không phải để bêu rếu ai, mà để những người phụ nữ, những người đang làm dâu, làm vợ, nhìn thấy mình trong đó mà biết đường lui, biết đường thương lấy thân mình trước khi quá muộn. Quê tôi ở một vùng chiêm trũng nghèo khó thuộc tỉnh Nam Định, còn nhà chồng tôi ở mạn Hưng Yên, cách nhau chưa đầy 60 cây số. 60 cây số, đi xe máy chỉ hơn 1 tiếng đồng hồ. Vậy mà suốt 8 năm qua, số lần tôi được về quê ăn Tết với bố mẹ đẻ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Năm nào cũng thế, cứ đến 23 tháng Chạp, tiễn ông Công ông Táo xong là điệp khúc dâu con rể khách lại bắt đầu vang lên trong căn nhà 3 gian mái ngói này. Năm nay kinh tế khó khăn, xưởng may của tôi ít việc, chồng tôi, anh Kiên thì làm thợ xây, công trình cũng bữa đực bữa cái. Hai vợ chồng chắc báp tình đồng, nhịn ăn nhịn mặc để lo cho cái Tết. Tôi đã bàn với Kiên từ tháng trước là năm nay xin phép mẹ cho mẹ con tôi về ngoại từ chiều 28 đến sáng mùng 2 thì sang lại. Bố tôi mới bị tai biến hồi tháng 8, đi lại còn khó khăn, mẹ tôi thì yếu, nhà lại neo người. Tôi là con gái lớn, dưới chỉ còn một đứa em trai đang đi lao động bên Đài Loan chưa về được. Tôi nhớ bố, thương mẹ đến thắt ruột. Kiên nghe tôi nói, chỉ ậm ừ rồi bảo, để anh lựa lời nói với mẹ. Cái sự lựa lời của chồng tôi, nó kéo dài cho đến tận chiều 27 Tết. Hôm ấy trời rét căm căm, gió mùa đông bắc tràn về, rít qua khe cửa sổ gỗ cũ kỹ, nghe như tiếng ai oán thầm. Tôi đang ngồi rửa đống lá dong ngoài giếng để chuẩn bị gói bánh chưng. Nước giếng mùa đông lạnh buốt, đôi tay tôi đỏ ửng, nứt nẻ, ngâm trong nước lâu cảm giác như kim châm vào tận xương tủy. Bà Tám, mẹ chồng tôi, ngồi trên cái chõng tre trước hiên nhà, tay phe phẩy cái quạt nang, mặc dù trời lạnh, mắt liêm diêm nghe đài, nhưng tai vẫn thính lắm. Thắm, rửa cái lá cho sạch vào. Năm ngoái mày rửa dối, bánh luộc lên nó nhớt, tao muối mặt với họ hàng. Năm nay mà thế nữa thì liệu hồn. Dạ, con biết rồi mẹ, con rửa từng cái một, lau khô rồi mới xếp ạ. Tôi lý nhí trả lời, cố nén tiếng thở dài. Bà Tám là người đàn bà quá chồng sớm, một tay nuôi 3 đứa con khôn lớn. Chồng tôi là con út, 2 chị gái đã đi lấy chồng xa. Lẽ ra cùng là phụ nữ, cùng cảnh quá bụa, bà phải thương lấy con dâu. Nhưng không, bà coi con dâu như một thứ tài sản sở hữu, một người giúp việc không công được pháp luật công nhận bằng tờ giấy đăng ký kết hôn. Bà sợ tôi về ngoại là mang tiền về cho bố mẹ đẻ, sợ tôi lơ là việc nhà chồng, sợ hàng xóm dị nghị là nhà này không biết dạy dâu. Tôi rửa xong mớ lá dong, đứng dậy vươn vai cho đỡ mỏi lưng thì thấy Kiên đi làm về. Mặt anh lấm lem vôi vữa, dáng vẻ mệt mỏi. Tôi nháy mắt ra hiệu, ý bảo anh nói chuyện với mẹ đi. Kiên nhìn tôi rồi nhìn mẹ, ngập ngừng một lúc mới dám cất tiếng. Mẹ à, con bảo năm nay bố vợ yếu, vợ con nó muốn xin mẹ, chiều mai gói bánh xong thì cho hai mẹ con nó về bên ấy biếu Tết ông bà rồi ở lại đến mùng 2. Chưa để Kiên nói hết câu, bà Tám bật dậy như cái lò xo.
Bà tắt phụt cái đài, quăng cái quạt nang xuống chõng, trừng mắt nhìn con trai. Mày nói cái gì? Mày nhắc lại tao nghe xem nào. Kiên rúng ró. Thì con Thắm nó xa nhà cả năm. À, mày nghe vợ mày xúi giục đúng không? Tao đẻ mày ra, tao nuôi mày lớn bằng ngần này. Giờ mày nghe con vợ mày về hùa để bỏ rơi bà già này ngày Tết hả? Bố nó ốm chứ có chết ngay đâu mà phải về túc trực. Thế nhà này ai lo cúng giao thừa? Ai lo cơm nước mùng 1 cho các bác các chú đến chúc Tết? Mày định để mẹ mày già khú đế này xuống bếp nấu nướng hầu hạ thiên hạ hả? Tôi vội vàng chạy lại, tay vẫn còn ướt nước, phân bua. Mẹ ơi, con không có ý đó. Cỗ bàn con sẽ chuẩn bị sẵn sàng hết. Gà con làm sạch, nem con gói sẵn để tủ lạnh. Mẹ chỉ việc đun lại thôi à. Với lại mùng 1 các chị cũng về. Các chị mày là khách. Bà Tám hét lên, giọng chua loét. Khách đến nhà thì chủ phải tiếp. Mày là dâu con trong nhà, mày là chủ hay là khách? Mày định trốn việc nhà chồng để về bên ấy ăn trắng mặt trơn hả? Tao cấm, tuyệt đối không có đi đâu hết. Bước chân ra khỏi cửa là tao từ mặt. Đó chính là lúc cái bát sứ bay xuống nền gạch và vỡ tan tành như lời mở đầu câu chuyện tôi vừa kể. Tôi nhìn Kiên, chờ đợi một sự bảo vệ, một tiếng nói công bằng. Nhưng chồng tôi, người đàn ông 36 tuổi đầu, chỉ biết cúi gằm mặt, tay vân vê vạt áo dính đầy vôi vữa, không dám ho he nửa lời. Anh sợ mẹ, nỗi sợ ấy ăn sâu vào máu, từ những trận đòn roi ngày bé, từ sự thao túng tâm lý của bà Tám suốt bao nhiêu năm qua. Anh thương tôi biết, nhưng cái thương ấy nó hèn, nó yếu ớt như ngọn đèn dầu trước gió bão. Tôi nuốt nước mắt vào trong, lẳng lặng nhặt những mảnh bát vỡ. Từng mảnh sành sắc nhọn cứa vào tay tôi, rướm máu, nhưng tôi không thấy đau. Cái đau trong lòng nó lớn hơn gấp vạn lần. Bố tôi gọi điện hôm qua, giọng ông méo mó vì di chứng tai biến. Thắm ơi, Tết này có về không con? Bố trồng cây đào phai đẹp lắm, chờ mày về ngắm. Tôi đã hứa như đinh đóng cột là con sẽ về. Giờ tôi biết ăn nói sao với bố đây? Tối hôm đó, mâm cơm dọn ra lạnh ngắt. Ba người ngồi ba góc. Bà Tám gấp miếng thịt kho tàu bỏ vào bát thằng cháu nội. Con trai tôi, thằng Tôm, mấy năm tuổi, rồi mát mẻ. Ăn đi cháu, ăn cho chóng lớn. Sau này lấy vợ thì nhớ dạy vợ cho nghiêm. Đừng để nó chèo lên đầu lên cổ mình ngồi. Nhà này có phúc đức mới rước được ngữ con dâu biết điều về, chứ không thì loạn hết. Tôi và Kiên ngồi im như thóc, miếng cơm trong miệng tôi đắng ngắt. Tôi nhìn thằng Tôm, nó ngây thơ chưa hiểu chuyện, cứ cười tít mắt khen bà nội kho thịt ngon. Tôi thương con, thương mình. Trong đầu tôi lúc ấy bắt đầu nhen nhóm một ý nghĩ điên rồ mà trước giờ tôi chưa từng dám nghĩ tới. Đó là sự phản kháng. Nhưng phản kháng bằng cách nào khi trong tay tôi không có tiền, không có quyền và chồng tôi thì nhu nhược? Đêm ấy, nằm quay lưng lại với Kiên, tôi nghe tiếng thở dài sườn sượt của anh. Thôi em à, Kiên thì thào, nhịn mẹ một tí cho em cửa em nhà, ra diên anh đèo em về bù. Chứ giờ làm căng lên, mẹ lại lăn ra ốm, hay huyết áp tăng lên thì khổ cả lũ. Anh cứ sợ mẹ ốm, thì anh không sợ bố em chết mà không được gặp con gái lần cuối à? Tôi gắt gỏng, nhưng giọng vẫn cố kìm nén để không đánh thức con. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh và chưa đăng ký, thì hãy bỏ chút thời gian đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Em nói gỡ mồm, bố mới tai biến nhẹ, thuốc thang vào là đỡ. Em đừng có chuyện bé xé ra to. Tôi im lặng, hóa ra trong mắt chồng tôi, nỗi đau của tôi, nỗi mong ngóng của bố mẹ tôi chỉ là chuyện bé. Sự hiếu thảo của anh chỉ dành cho mẹ anh, còn bố mẹ vợ thì là người dưng nước lã. Chính câu nói ấy của Kiên đã làm giọt nước tràn ly. Tôi không khóc nữa, nước mắt không giải quyết được vấn đề gì với cái gia đình này cả. Sáng hôm sau, ngày 28 Tết, trời vẫn mưa tầm tã. Tôi dậy từ 4 giờ sáng để đồ xôi, làm gà cúng tất niên sớm theo ý mẹ chồng. Bà Tám muốn cúng sớm để chiều còn đi chùa. Tôi làm quần quật như một cái máy, không nói nửa lời. Bà Tám thấy tôi im lặng thì tưởng tôi đã sợ, đã khuất phục. Bà đi ra đi vào, chép miệng. Đấy, cứ phải rắn mặt thì mới xong việc. Con hư tại mẹ, cháu hư tại bà.
không dạy dỗ từ đầu thì nó trèo lên bàn thờ nó ngồi. Bà đâu biết rằng sự im lặng của tôi không phải là sự phục tùng, đó là sự im lặng trước cơn bão. Tôi đang toan tính một kế hoạch để tôi có thể đường hoàng bước ra khỏi cái nhà này, về với bố mẹ tôi, mặc kệ bà có từ mặt hay Kiên có van xin. Và cơ hội đã đến vào lúc 9 giờ sáng, khi có một người khách không mời mà đến, gõ cửa nhà tôi. Người này xuất hiện, mang theo một bí mật động trời mà bà Tám đã giấu kín suốt 20 năm qua. Một bí mật liên quan đến chính mảnh đất mà chúng tôi đang ở, và cả món nợ ân tình mà bà Tám nợ nhà thông gia. Người đàn ông đó bước vào, mặc một chiếc áo măng tô cũ màu cỏ úa, tay xách cái túi da sờn rách. Ông ta bỏ mũ ra, để lộ cái đầu hói và vết sẹo dài trên trán. Bà Tám đang ngồi uống nước trà. Vừa nhìn thấy ông ta thì mặt cắt không còn giọt máu, chén nước trên tay rơi choang xuống đất, vỡ tan tành, y hệt cái bát hôm qua. Bà Tám, lâu quá không gặp, bà vẫn khỏe chứ? Tôi đến để đòi lại món nợ năm xưa đây. Tôi đứng chết trân ở cửa bếp. Món nợ gì? Người đàn ông này là ai mà khiến mẹ chồng tôi, người đàn bà thét ra lửa, phải run rẩy đến thế? Tiếng giày tay đen bóng của người đàn ông lạ mặt nghiến lên những mảnh sứ vỡ dưới nền gạch, nghe lạo xạo, nhức buốt cả răng. Ông ta chẳng thèm nhìn xuống, cứ thế bước qua đống hỗn độn, đi thẳng vào gian giữa, kéo cái ghế trường kỷ gỗ liêm nặng trịch ra, rồi ngồi phịch xuống. Cái dáng ngồi bệ vệ, hai chân dang rộng, tay vắt lên thành ghế đầy vẻ hách dịch ấy, khiến căn nhà ba gian bỗng chốc trở nên chật chội và ngột ngạt đến khó thở. Bà Tám đứng chết trân, môi bà mấp máy, hai bàn tay run bần bật bấu chặt vào vạt áo nâu sòng, mặt cắt không còn giọt máu. Người đàn bà vẫn thường ngày quắt mắt quát tháo con dâu, giờ đây rúm ró như con gà mái mắc tóc. Bác Lợi, bác sang chơi. Bà Tám lắp bắp, giọng lạc đi hẳn. Người tên Lợi cười khẩy, để lộ hàm răng ám khói thuốc lào đen xỉn. Chơi bời gì tầm này hả bà Tám? 28 Tết rồi, tôi sang để xem bà chuẩn bị tiền nong đến đâu rồi. Bà hẹn tôi hôm nay là hạn chót, đừng bảo với tôi là bà quên nhé. Tôi đứng nép sau cánh cửa buồng, tim đập thình thịch. Kiên cũng vừa từ ngoài sân đi vào, thấy cảnh tượng lạ thì ngơ ngác, định mở miệng hỏi, thì tôi đã kịp kéo tay anh lại, ra hiệu im lặng. Tôi muốn nghe xem rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra. Bác nói bé thôi. Bà Tám giáo giác nhìn quanh, ánh mắt đầy vẻ van lơn. Còn cái nó ở nhà, bác cho tôi khất ra giêng. Khất? Ông Lợi gằn giọng, đập mạnh tay xuống mặt bàn kính, khiến bộ ấm chén nảy lên tanh tách. Bà khất từ rằm tháng 7, khất sang Trung Thu, rồi khất đến Tết ông Công ông Táo. Bà Tám à, tôi làm ăn có uy tín, tôi nể bà là chỗ người làng người nước, tôi mới để yên cho bà cái sĩ diện, chứ bà đừng tưởng tôi không dám làm to chuyện. 300 triệu, cả gốc lẫn lãi, hôm nay không chồng đủ thì cái nhà này đừng hòng ăn Tết ngon với tôi. 300 triệu, tôi bàng hoàng đến mức suýt thì kêu lên thành tiếng. Tôi quay sang nhìn Kiên, thấy mặt chồng tôi cũng biến sắc, trắng bệch như tờ giấy. 300 triệu ở cái vùng quê này là cả một gia tài. Vợ chồng tôi làm quần quật cả năm, chắc bóp từng đồng, cũng chỉ dư ra được vài chục triệu gửi tiết kiệm. Bà Tám lấy đâu ra số nợ khổng lồ ấy, mà bà vay để làm gì? Cờ bạc không, lô đề không, buôn bán thì càng không. Bà chỉ quanh quẩn ở nhà ra vào hương khói, thỉnh thoảng đi chùa đi chiền. Tiền ăn uống điện nước thì vợ chồng tôi lo tất tật. Bác Lợi, tôi lạy bác. Bà Tám hạ giọng xuống mức thì thầm, suýt nữa thì quỳ sụp xuống. Bác vào trong buồng nói chuyện, đừng để bọn trẻ nó biết, nó cười cho. Tôi xoay được một ít rồi, còn đâu bác cho tôi thư thư. Không buồn biết gì hết. Ông Lợi quát lớn, cố tình để giọng vang vọng khắp nhà. Giấy trắng mực đen, sổ đỏ bạc cắm cho tôi đây này. Bà định giấu con bà đến bao giờ? Bà mang tiền đi cúng dường, đi giải hạn cho cái hội buôn thánh bán thần nào đó. Giờ mất trắng thì bà chịu, sao lại bắt tôi chịu? 300 triệu, cả gốc lẫn lãi, hôm nay không chồng đủ thì cái nhà này đừng hòng ăn Tết ngon với tôi. Tôi nghe đến đây thì chân tay bủn rủn,
Hóa ra là vậy. Mẹ chồng tôi, người luôn da rã chê bai bố mẹ tôi nghèo hèn, người luôn da rã dạy con dâu phải tiết kiệm từng cọng rau ngọn cỏ, lại là một con nợ khổng lồ vì mê tín dị đoan. Bà đem sổ đỏ đi cắm để cúng tiền cho những kẻ lừa đảo núp bóng tâm linh với hy vọng cầu tài lộc, cầu cho thằng Kiên làm ăn phất lên. Tài lộc đâu chưa thấy, chỉ thấy cái nợ ngập đầu đang đè sập cái mái nhà này. Kiên không nhịn được nữa, lao từ trong buồng ra. Mẹ, ông ấy nói gì thế? Sổ đỏ nhà mình đâu? Mẹ cấm sổ đỏ thật à? Bà Tám thấy con trai thì giật bắn mình, mặt bà chuyển từ trắng bệch sang đỏ tía tai. Bà ú ớ không nói nên lời. Ông Lợi thấy thế thì cười nhạt, rút từ trong túi da ra một tờ bản photo, quăng toẹt xuống bàn. Đấy, con trai bà hỏi thì bà trả lời đi. Giấy vay nợ, chữ ký của bà Tám rành rành ra đấy. Cắm sổ đỏ 6 tháng nay rồi. Lãi mẹ đẻ lãi con, giờ bà tính sao? Kiên cầm tờ giấy lên, tay run lẩy bẩy, đọc từng chữ. Rồi anh ngước mắt nhìn mẹ mình, ánh mắt đầy sự thất vọng và hoang mang tột độ. Đây là lần đầu tiên tôi thấy Kiên nhìn mẹ mình như thế. Không phải là sự sợ sệt thường ngày, mà là sự đổ vỡ của một thần tượng. Mẹ, sao mẹ làm thế? Mẹ bảo mẹ giữ sổ đỏ cho chắc, sợ con Thắm nó xúi con bán rứt cơ mà. Bà Tám lúc này như con thú bị dồn vào đường cùng, bà bỗng òa lên khóc lu loa, cái bài khóc lóc ăn vạ quen thuộc mà bà hay dùng để ác vía tôi. Ôi giời, cao đất dày ơi, tao làm thế là vì ai? Tao vì cái nhà này, tao muốn xin lộc cho mày làm ăn, ai ngờ bị bọn nó lừa. Giờ mày quay ra trách mẹ mày à, mày là thằng bất hiếu. Tiếng khóc của bà chói tai, chua chát, nhưng lần này nó không làm tôi sợ, cũng chẳng làm tôi mũi lòng. Tôi nhìn bà, chỉ thấy một sự thương hại pha lẫn khinh bỉ. Bà đã dùng cái uy quyền giả tạo để đè nén tôi suốt 8 năm qua, trong khi chính bà mới là người đang đục khoét cái gia đình này từ bên trong. Ông Lợi gõ ngón tay xuống bàn cồn cộp. Thôi bà Tám ơi, bớt diễn đi, tôi không có thời gian xem chèo. Một là trả tiền, hai là tôi siết nợ, 30 Tết tôi cho người xuống dọn đồ. Bà Tám nín bặt, quay sang nhìn Kiên, rồi ánh mắt bà dừng lại ở tôi, người nãy giờ vẫn đính im lặng dựa lưng vào cột nhà. Ánh mắt bà lóe lên một tia hy vọng, nhưng là thứ hy vọng tàn nhẫn. Bà lao đến nắm lấy tay tôi, móng tay sắc nhọn bấm vào da thịt tôi đau điếng. Thắm, con ơi, con cứu mẹ. Mày có tiền đúng không? Mày có vàng cưới đúng không? Năm ngoái mẹ thấy mẹ đeo cái dây chuyền vàng mẹ con cho. Mày đưa đây cho mẹ mượn, mẹ trả nợ cho người ta, rồi ra giên mẹ cày cuốc mẹ trả lại mày. Mày không cứu mẹ thì mẹ chết mất con ơi. Tôi nhìn xuống bàn tay nhăn nheo đang bấu chặt lấy tay mình. Vàng cưới, đúng là tôi có 2 chỉ vàng bố mẹ đẻ cho lúc về nhà chồng. Đó là tài sản duy nhất của riêng tôi, là vật phòng thân tôi định bụng nếu có chuyện gì bất trắc hoặc khi nào bố mẹ tôi đau ốm quá thì bán đi lo liệu. Bà Tám biết điều đó và giờ bà muốn lột sạch nốt chút vốn liếng cuối cùng của tôi để lấp vào cái hố sâu tham lam của bà. Tôi gỡ tay bà ra, chậm chậm, từng ngón một. Cảm giác lạnh lùng lan tỏa khắp sống lưng. Mẹ à, tôi cất tiếng, giọng bình thản đến lạ lùng. Mẹ quên rồi sao? Năm kia mẹ bảo con đưa 2 chỉ vàng đó cho mẹ giữ hộ, sợ trộm cắp. Mẹ bảo mẹ cất trong cái sắt của mẹ mà. Bà Tám sững người. Bà quên thật, hoặc bà cố tình quên. Trong cơn hoảng loạn, trí nhớ của bà lẫn lộn. Hả? Tao giữ à? Bà lắp bắp. Vâng, tôi nhìn thẳng vào mắt bà. Mẹ giữ. Và hôm trước con tình cờ thấy mẹ đeo nó đi lễ chùa. Chắc mẹ cũng cúng luôn rồi phải không? Mặt bà Tám xám ngoét lại. Sự thật trần trụi bị phơi bày. Bà không chỉ cắm sổ đỏ, mà bà còn biển thủ luôn cả số vàng riêng của con dâu. Ông Lợi ngồi trên ghế vỗ tay đôm đớp. Khá lắm, màn kịch hay thật, con dâu nhớ dai đấy. Thế là hết nhé bà Tám, vàng cũng hết, tiền cũng không, giờ tính sao? Lúc này một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi, một cơ hội ngàn năm có một để tôi thoát khỏi cái lồng này. Tôi không thể để ông Lợi siết nhà,
Vì dù sao đây cũng là chỗ chui ra chui vào của chồng con tôi. Nhưng tôi càng không thể để bà Tám tiếp tục làm mưa làm gió. Tôi cần lật ngược thế cờ. Tôi bước lên một bước, đứng đối diện với ông Lợi, dõng dạc nói: "Bác Lợi à, bác cho cháu xin nói một câu." Ông Lợi nhướng mày nhìn tôi, vẻ ngạc nhiên. "Cô là vợ thằng Kiên hả? Trông cũng sáng sủa đấy. Định trả nợ thay mẹ chồng à?" "Không à." Tôi lắc đầu, mỉm cười nhẹ. "Cháu không có tiền trả nợ cho mẹ cháu. Nhưng cháu có cách để bác không bị mất trắng. Và mẹ cháu cũng có cơ hội giữ lại cái nhà này. Chỉ có điều..." Tôi bỏ lửng câu nói, liếc mắt nhìn sang bà Tám đang run lẩy bẩy. "Chỉ có điều sao?" Ông Lợi tò mò. "Chỉ có điều quyền quyết định trong cái nhà này, từ giờ phút này trở đi, phải thuộc về cháu." "Mày nói cái gì? Mày định cướp cái nhà này hả con ranh kia?" Bà Tám chồm lên như một con hổ bị thương, định lao vào xé xác tôi. Nhưng lần này, tôi không lùi lại, cũng không cúi đầu. Tôi đứng thẳng, mắt nhìn trừng trừng vào bà. Cái nhìn sắc lặng đến mức khiến bà khựng lại giữa chừng. Anh Kiên vội vàng ôm ngang người mẹ mình, mặt anh cắt không còn hột máu, miệng lắp bắp: Mẹ bình tĩnh, nghe em nói đã." Ông Lợi ngồi trên ghế, rít một hơi thuốc lào kêu sòng sọc, nhả khói mù mịt, rồi cười khùng khục trong cổ họng. "Hay, con dâu bà Tám bản lĩnh đấy. Được, tôi cho cô nói, cô có cách gì mà đòi làm chủ cái nhà này?" Tôi hít một hơi thật sâu, mùi khói thuốc khen khét sộc vào mũi, làm tôi tỉnh táo hơn bao giờ hết. Tôi biết đây là ván bài sinh tử, thua là mất hết, là ra đường, là nhục nhã ê chề. "Bác Lợi, bác làm nghề cho vay, bác thừa hiểu cái giá của việc siết nợ ngày giáp Tết. Bác đuổi mẹ con cháu ra đường thì dễ, nhưng để bán cái nhà này, thanh khoản cho nhanh để thu hồi 300 triệu tiền mặt ngay bây giờ thì không dễ đâu. Đất ở quê, giấy tờ lằng nhằng, chưa kể người làng người nước đồn đại đất có dớp vỡ nợ. Bác bán rẻ như cho thì bác lỗ, mà bán đắt thì chẳng ma nào mua." Ông Lợi nheo mắt, ngón tay gõ nhịp nhịp lên mặt bàn kính. "Cô phân tích cũng có lý. Rồi sao?" "Tôi có một mối mua ngay, tiền tươi thóc thật, trồng đủ trong ngày hôm nay. Không phải bán cả nhà, mà chỉ bán một nửa mảnh vườn phía sau thôi." Bà Tám nghe đến bán đất vườn thì giãy nảy lên. "Không, tao không bán. Mảnh vườn đấy là đất hương hỏa. Bán đi thì tao còn mặt mũi nào nhìn tiên tổ. Mày định giết tao là?" Tôi quay sang nhìn bà, giọng đanh lại, từng chữ rớt xuống như những viên đá tảng. "Mẹ không bán thì bác Lợi sẽ lấy cả cái nhà này, cả cái bàn thờ tiên tổ mà mẹ đang sợ mất mặt ấy. Mẹ chọn đi, một là mất một góc vườn hoang cỏ mọc tùm, hai là mẹ con mình ra gầm cầu mà ở, để cái nhà này cho bác Lợi làm kho chứa đồ. Mẹ chọn cái nào?" Bà Tám cứng họng, bà ú ớ, nước mắt nước mũi tèm lem. Bà biết tôi nói đúng, mảnh vườn sau nhà rộng thênh thang nhưng bỏ hoang bao năm nay. Ông Hưng trọc xưởng mộc sát phách, đã hỏi mua 5 lần 7 lượt để mở rộng xưởng sấy gỗ mà bà không bán vì chê ông ấy ép giá. Tôi quay lại nói với ông Lợi. Ông Hưng trọc bên cạnh đang cần đất gấp để tập kết gỗ vụ Tết. Ông ấy trả 250 triệu cho 100 mét vuông vườn sau. Hôm qua con thấy ông ấy khoe vừa thu được mớ tiền hàng cuối năm, chưa kịp đi gửi ngân hàng. Cháu sẽ sang gọi ông ấy ngay bây giờ. Số còn lại 50 triệu, vợ chồng cháu có sổ tiết kiệm, cháu sẽ rút ra trả nốt cho bác. Đủ 300 triệu, bác xé giấy nợ, trả sổ đỏ cho nhà cháu. Bác thấy thế nào?" Ông Lợi nhẩm tính trong đầu chưa đầy 3 giây rồi vỗ đùi cái đét. "Duyệt, cô em nhanh nhạy đấy. Gọi thằng Hưng sang đây. Tiền trao cháu múc, xong việc tôi té, đỡ lằng nhằng." Lúc này tôi quay sang Kiên, người chồng đang đứng ngẩng tò te như pho tượng đất nung giữa nhà. "Anh Kiên, anh sang gọi ông Hưng đi, bảo ông ấy cầm tiền mặt sang, được giá là chốt luôn." Kiên nhìn tôi, rồi nhìn mẹ. Bà Tám ngồi bệt xuống đất, mặt cúi gằm, không gật cũng chẳng lắc. Sự im lặng của bà đồng nghĩa với sự đầu hàng. Kiên lật đật chạy đi. Trong lúc chờ đợi, không khí trong nhà nặng nề như chì. Tôi đi xuống bếp, rót thêm nước nóng vào ấm trà, mời ông Lợi một chén. Tay tôi không còn run nữa. Tôi cảm thấy một sự giải thoát kỳ lạ đang len lỏi trong từng mạch máu. 15 phút sau, ông Hưng trọc hớt hải chạy sang, theo sau là Kiên, tay ôm một bọc báo cũ.
Ông Hưng nghe tin được mua đất thì mừng như bắt được vàng, lại thấy có cả ông Lợi ở đấy thì hiểu ngay vấn đề. Cuộc mua bán diễn ra nhanh gọn ngay trên chiếc bàn uống nước cũ kỹ. Ông Hưng đặt bọc tiền xuống bàn, nhưng tay vẫn giữ chặt, mắt nhìn ông Lợi. Tôi trả tiền đất cho bà Tám để ông Lợi thu hồi nợ, nhưng ông Lợi phải đưa sổ đỏ ra đây, cho con Thắm nó cầm, rồi viết giấy cam kết ra diên làm thủ tục tách thửa cho tôi, thì tôi mới giao tiền. Ông Lợi cười khẩy, rút sổ đỏ ném xuống bàn. Đây, của các người tất, tôi chỉ cần tiền. Giấy viết tay được lập, tiền được đếm soàn soạt. Ông Hưng chồng đủ 250 triệu. Tôi vào buồng, lui từ đáy tủ quần áo ra cuốn sổ tiết kiệm và 2 chỉ vàng tôi giấu riêng. Không phải 2 chỉ vàng bà Tám đã lấy, mà là số vàng tôi tích cóp được từ tiền làm thêm ngoài giờ mà Kiên cũng không biết. Tôi đưa tất cả cho ông Lợi. Chỗ này quy đổi ra cũng ngót nghét 50 triệu, bắt cầm lấy, xé giấy nợ cho mẹ cháu. Ông Lợi đếm tiền, cười khà khà, xé nát tờ giấy vay nợ ngay trước mặt mọi người. Xong nhá, bà Tám, bà tu được 8 kiếp mới vớ được con dâu này đấy. Liệu mà sống. Ông Lợi và ông Hưng ra về. Tôi cầm chặt cuốn sổ đỏ trong tay, rồi mới thở phào nhẹ nhõm. Căn nhà trả lại sự yên tĩnh vốn có, nhưng tâm thế của những người ở lại thì đã khác hẳn. Bà Tám nhìn cái sổ đỏ trên tay tôi với ánh mắt thèm thuồng xen lẫn sợ hãi. Bà run rẩy. May quá, tổ tiên phù hộ, vẫn còn cái nhà. Đưa sổ đây, mẹ cất. Tôi nhìn bà, không chút cảm xúc, lạnh lùng thu tay lại. Mẹ đừng vội mừng, chuyện chưa xong đâu, sổ này con giữ. Bà Tám ngước lên nhìn tôi, ánh mắt vẫn còn sợ hãi. Còn chuyện gì nữa, nợ trả hết rồi mà. Nợ người ngoài thì hết, nhưng nợ người nhà thì chưa. Tôi kéo cái ghế đối diện bà, ngồi xuống, dõng dạc tuyên bố. Số tiền 50 triệu vừa rồi là toàn bộ vốn liếng, mồ hôi nước mắt của con trong 8 năm qua. Con bỏ ra để cứu cái nhà này, không phải để biếu không cho mẹ. Kiên đứng bên cạnh, rụt rè lên tiếng. Thôi em, người trong nhà tính toán gì? Mẹ giữ được nhà là mừng rồi. Tôi quay phát sang nhìn Trùng, ánh mắt nảy lửa khiến anh im bặt. Anh im đi, chính vì cái tư tưởng người trong nhà của anh mà mẹ mới dám mang cả gia nghiệp đi cúng cho thiên hạ đấy. Nếu hôm nay em không cứng rắn, thì đêm giao thừa này cả nhà anh ra đê mà ở rồi. Tôi quay lại nhìn bà Tám, chìa ra một tờ giấy trắng và cây bút bi. Bây giờ, mẹ viết giấy sang tên cái nhà và phần đất còn lại này cho anh Kiên và con đứng tên. Ngay lập tức, ra diên mình sẽ ra văn phòng công chứng làm thủ tục. Mẹ đưa cả sổ hộ khẩu và chứng minh thư của mẹ ra đây cho con kẹp vào làm tin. Nếu mẹ không đồng ý, con sẽ coi số tiền 50 triệu kia là tiền con mua lại sự tự do của mình. Con sẽ ly hôn, bế thằng Tôm đi ngay bây giờ. Mẹ cứ ôm cái nhà rỗng tuếch này mà sống một mình đến cuối đời. Bà Tám há hốc mồm. Bà không tin vào tai mình. Con dâu bà, đứa con dâu quê mùa, lầm lì, này dám ra điều kiện, dám đe dọa bà. Mày dám ép tao à? Nhà này là của tao, chồng tao để lại. Của mẹ, nhưng mẹ suýt nữa đã bán nó cho người ta rồi. Tôi cao giọng. Mẹ nghĩ xem, giờ mẹ già rồi, mẹ còn làm ra tiền được nữa không? Hay mẹ lại định mang sổ đỏ đi cắm lần nữa? Sang tên cho vợ chồng con, chúng con vẫn phụng dưỡng mẹ đàng hoàng. Mẹ vẫn là chủ cái nhà này về mặt tinh thần. Nhưng về pháp lý, mẹ không được quyền bán chác gì nữa. Đó là cách duy nhất để giữ nhà cho thằng Tôm. Mẹ chọn đi. Một là sang tên, hai là mất con, mất cháu. Không gian chìm vào im lặng. Chỉ còn tiếng đồng hồ treo tường tích tắc đếm ngược thời gian của năm cũ. Bà Tám nhìn Kiên, cầu cứu. Nhưng Kiên cúi mặt, tránh ánh mắt của mẹ. Anh cũng hiểu đây là cách duy nhất để bảo vệ tương lai của con trai mình. Cuối cùng, bà Tám thở dài một tiếng não nề, buông thõng hai tay. Được, tao viết. Lũ chúng mày ghê gớm lắm.
Bà lẫy bẫy đi vào buồng, lấy giấy tờ đưa cho tôi, rồi cầm bút, tay run run viết từng dòng chữ nguệch ngoạc lên tờ giấy. Tôi cầm tờ giấy lên, đọc kỹ từng chữ, rồi gấp gọn lại cất vào túi áo, cùng với bộ giấy tờ tùy thân của bà. Thế là xong. Tôi đã lấy lại được sự công bằng cho chính mình và bảo vệ được mái nhà cho con trai tôi. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Tôi nhìn đồng hồ, đã là 12 giờ trưa ngày 28 Tết. Việc nhà đã xong. Tôi đứng dậy, phủi tay áo. Bây giờ, đến việc của con. Mày định làm gì nữa? Bà Tám ngơ ngác hỏi. Tôi đi thẳng vào buồng, lôi cái vali quần áo đã xếp sẵn từ đêm qua ra giữa nhà. Con đã nói rồi, Tết này con về ngoại. Bây giờ nợ nần đã trả xong, nhà cửa đã an toàn, nhiệm vụ của con dâu con đã hoàn thành xuất sắc. Giờ là lúc con làm tròn đạo hiếu của một người con gái. Nhưng mà còn cổ bàn, còn giao thừa. Bà Tám ú ớ. Cổ bàn con đã làm xong hết trong tủ lạnh. Mẹ tự hâm nóng lại mà ăn. Còn giao thừa, năm nay mẹ với anh Kiên tự lo liệu khấn vái. Con đi đây. Kiên hốt hoảng chạy theo, níu tay tôi. Thắm, em đi thật à? Em đi bây giờ thì hàng xóm người ta cười chết. Đi xe gì tầm này? Tôi gạt tay chồng ra, nhìn anh bằng ánh mắt ráo hoảnh nhưng cũng đầy xót xa. Hàng xóm cười, hay anh sợ vất vả? Anh Kiên à, 8 năm qua em sống vì cái sĩ diện của nhà anh quá nhiều rồi. Hôm nay em sống cho em. Anh có 2 lựa chọn. Một là xách đồ lên xe, đi cùng mẹ con em về biếu Tết bú vợ. 2 là anh ở lại đây, ôm mẹ anh ăn Tết. Tùy anh. Nói xong, tôi dắt tay thằng Tôm, một tay kéo vali, bước phăm phăm ra ngõ. Trời vẫn mưa lây phây, gió lạnh buốt da thịt, nhưng lòng tôi lại thấy ấm áp lạ thường. Tôi không biết Kiên có đi theo không, tôi cũng không quan tâm nữa. Phía trước tôi là bến xe huyện, là chuyến xe khách cuối cùng chạy về Nam Định chiều 28 Tết. Tôi bước ra đến cổng, ngoái lại nhìn căn nhà ngói 3 gian lần cuối. Không phải là sự luyến tiếc, mà là cái nhìn của một người vừa chiến thắng bước ra khỏi chiến trường. Kiên vẫn đứng trân trân ở hiên nhà, mắt nhìn mẹ, rồi lại nhìn theo bóng lưng 2 mẹ con tôi. Gương mặt anh co rúm lại trong sự giành phé dữ dội. Bỗng nhiên, có tiếng bước chân chạy huỳnh huỵch phía sau. Tôi không quay đầu lại, vẫn tiếp tục bước đi. Thắm, chờ anh với. Là tiếng của Kiên. Tôi mỉm cười, nước mắt tự nhiên trào ra. Cuối cùng, chồng tôi cũng đã dám trở thành một người đàn ông thật sự. Nhưng cuộc đời đâu có đơn giản như những trang tiểu thuyết ngôn tình. Chuyến xe chiều 28 ấy không êm đềm như tôi tưởng. Nó chứa đựng một biến cố khác, một cuộc gặp gỡ định mệnh trên chuyến xe bão táp mà tôi không thể nào ngờ tới. Bác Tài ơi, làm ơn cho nhà em lên với, chật mấy em cũng chịu, đứng một chân cũng được, trăm sự nhờ bác, không về chuyến này là mất Tết bác ơi. Tiếng anh Kiên gào lên lạc cả giọng giữa cái bến xe ồn ào, hỗn độn chiều 30 Tết. Mưa phùn giăng kín trời, rét thấu xương, nhưng trán anh Kiên mồ hôi vã ra như tắm. Chiếc xe khách 29 chỗ, nhồi nhét đến hơn 40 người. Lơ xe đứng chắn ở cửa, xua tay quầy quậy. Hết chỗ rồi, về đi, mai đi sớm. Tôi đứng dưới mưa, một tay ôm thằng Tôm đang run cầm cập, một tay kéo cái vali nặng trịch, lòng quặn thắt. Chẳng lẽ ông trời muốn thử thách tôi đến phút chót? Chẳng lẽ tôi đã chiến thắng cả mẹ chồng, chiến thắng cả nợ nần, mà lại gục ngã trước cái cửa xe khách vô tri này? Bất chợt, Kiên làm một hành động mà cả đời này tôi không bao giờ quên. Anh rút trong ví ra tờ 500.000 cuối cùng, dúi mạnh vào tay gã lơ xe, mắt đỏ ngầu. Chú cầm lấy uống nước, vợ tôi nó mong bố nó lắm rồi. Chú thương thì thương cho trót, tôi đứng bám cửa cũng được, cho vợ con tôi vào trong. Gã lơ xe nhìn tờ tiền, rồi nhìn thằng Tôm đang tím tái vì lạnh, tặc lưỡi. Thôi được rồi, lên nhanh, nhanh cái chân lên, không công an phạt. 3 người nhà tôi bị tống lên xe như những bao tải hàng. Không có ghế ngồi,
Tôi và thằng Tôm được nhét vào một góc sàn xe, ngồi bó gối ngay cạnh hộp số nóng hầm hập. Kiên đứng vịn vào thanh sắt, lấy tấm lưng to bản của mình che chắn cho mẹ con tôi khỏi những cú sốc, những cái va đập của dòng người chệch như nêm cối. Chiếc xe lao đi trong màn mưa trắng xóa. Mùi xăng dầu, mùi quả quýt, mùi mồ hôi người quyện vào nhau tạo nên một thứ mùi đặc trưng của những chuyến xe Tết. Mùi của sự hối hả và khắc khoải. Xe chạy được chừng 30 cây số thì có tiếng chuông điện thoại réo vang, phá tan cái không khí ầm ĩ của tiếng động cơ. Là điện thoại của cô gái trẻ ngồi ngay ghế trên đầu tôi. Cô ấy trạc tuổi tôi, tay ôm khư khư cành đào phai, mặt mũi hốc hác vì say xe. Alo, con nghe đây mẹ. Con về đến cầu Tân Đệ rồi. Bố sao rồi mẹ? Cả xe im bặt. Dường như ai cũng nhạy cảm với những cuộc gọi lúc chiều 30 Tết thế này. Rồi bỗng nhiên, cô gái ấy òa lên khóc. Tiếng khóc xé lòng, nức nở, khiến ai nghe cũng phải rùng mình. Bố ơi, sao bố không đợi con? Con mua được áo bông cho bố rồi mà. Bố ơi! Chiếc điện thoại rơi xuống sàn xe, vỡ tung. Cô gái gục đầu vào cành đào, gai đào cào rách cả má. Máu rỉ ra hòa với nước mắt. Bố cô ấy vừa mất ngay chiều 30 Tết khi đứa con gái đi làm xa cả năm trời, chỉ còn cách nhà vài chục cây số. Tôi ôm chặt thằng Tôm vào lòng, nước mắt tự nhiên trào ra, không kìm được. Tôi ngước lên nhìn Kiên. Chồng tôi mặt tái mét, mắt nhìn chằm chằm vào cô gái đang đau đớn tột cùng kia. Có lẽ anh đang sợ. Anh sợ nếu hôm nay anh không nghe tôi, nếu hôm nay anh nhu nhược giữ tôi lại, thì có thể người đang khóc kia chính là vợ anh, và người nằm xuống mà không được gặp con lần cuối chính là bố vợ anh. Kiên cúi xuống, nắm lấy bàn tay lạnh ngắt của tôi, siết chặt. Lần đầu tiên sau 8 năm chung sống, tôi thấy bàn tay anh run rẩy và chứa đựng nhiều hối lỗi đến thế. Anh xin lỗi. Kiên thì thầm, giọng nghẹn lại trong tiếng động cơ gầm rú. Anh sai rồi Thắm ạ, may mà em cứng rắn, chứ không thì anh ân hận cả đời. Tôi không nói gì, chỉ gục đầu vào chân anh. Giây phút ấy, mọi uất ức, tủi hờn trong tôi dường như tan biến. Tôi nhận ra hạnh phúc đôi khi không phải là sự bình yên giả tạo, mà là dám đấu tranh để người đàn ông của mình hiểu ra giá trị của gia đình. 5 giờ chiều, xe đổ xịch trước đầu làng. Mưa đã tạnh, gió đồng thổi về mang theo cái rét ngọt và mùi khói bếp hăng hăng. 3 người chúng tôi lết thết kéo vali đi bộ vào ngõ. Đường làng trơn trượt, hai bên đường những cánh hoa đào phai rụng lả tả, vương vãi trên nền đất ẩm ướt. Vừa đến cổng, tôi đã ngửi thấy một mùi hương quen thuộc đến nao lòng. Mùi cây mùi già. Mẹ tôi đang đun nước tắm tất niên. Cái mùi hương mộc mạc, nồng nàn ấy như một liều thuốc an thần, xoa dịu mọi vết thương lòng của đứa con gái xa quê. Ông ơi, con Thắm, hình như con Thắm nó về. Tiếng mẹ tôi reo lên từ trong bếp, rồi bà chạy ra, tay vẫn cầm cái gáo dừa, tóc vấn vội, chiếc áo bà ba sờn vai bay phấp phới. Mẹ! Tôi buông vali, lao vào lòng mẹ. Mẹ tôi gầy đi nhiều quá, người toàn mùi khói và mùi lá mùi già. Bà ôm chầm lấy tôi, rồi ôm lấy thằng Tôm, nắng nắng tay chân nó. Chà bố anh chị, tôi tưởng năm nay không về. Bố mày cứ bắt mẹ kê cái ghế ra cửa, ngồi ngóng từ sáng đến giờ. Tôi nhìn vào hiên nhà. Bố tôi ngồi trên chiếc xe lăn cũ, tấm chăn chiên đắp ngang bụng. Miệng ông méo sệt vì di chứng tai biến, tay chân run run, nhưng ánh mắt ông thì sáng rực lên một niềm vui sướng tột độ. Ông cố ú ớ gọi tên tôi. Thắm về. Tôi chạy lại quỳ sụp xuống bên chân bố, úp mặt vào đôi bàn tay gầy guộc, chỉ còn da bọc xương của ông. Bố ơi, con về rồi. Con về ăn Tết với bố đây. Con xin lỗi vì về muộn. Kiên cũng bước tới. Anh quỳ xuống bên cạnh tôi.
nắm lấy tay bố vợ. Bố, con Kiên đây ạ. Con đưa vợ con về với bố đây. Từ nay, Tết năm nào chúng con cũng về. Con hứa. Bố tôi gật gật đầu, nước mắt chảy dài xuống gò má nhăn nheo. Ông không nói được nhiều, nhưng cái siết tay yếu ớt của ông đã nói lên tất cả. Đó là sự tha thứ, là niềm hạnh phúc của người cha thấy con cái sum vầy. Bữa cơm tất niên chiều hôm ấy diễn ra muộn màng nhưng ấm cúng lạ thường. Mâm cơm chẳng có sơn hào hải vị, chỉ có đĩa giò lụa, bát canh măng và nồi thịt đông mẹ nấu. Nhưng với tôi, đó là bữa tiệc ngon nhất trần đời. Đang ăn, điện thoại của Kiên đổ chuông. Là số máy bàn ở quê. Tôi nín thở. Là bà Tám. Kiên chần chừ một chút rồi bật loa ngoài. Alo, mẹ ạ? Đầu dây bên kia im lặng một hồi lâu, chỉ nghe tiếng gió rít qua khe cửa. Rồi giọng bà Tám vang lên, không còn chanh chua, đanh đá như mọi ngày, mà nghe buồn thiêu, rời rạc. Về đến nơi chưa? Chúng con về rồi mẹ ạ, đang ăn cơm với bố mẹ. Thế thì tốt. Bà ngập ngừng. Tao vừa cúng mâm cơm chiều xong, cúng một mình, buồn quá mày ạ. Tao hâm lại nồi thịt đông con Thắm nấu, ngon lắm. Tôi nghe mà sống mũi cay cay. Người đàn bà ghê gớm ấy, cuối cùng khi đối diện với sự cô đơn của đêm 30 Tết, cũng đã biết chạnh lòng. Bà tham lam, bà ích kỷ, nhưng suy cho cùng cũng là một khiếp người đáng thương, tự nhốt mình trong cái lồng định kiến và sĩ diện. Tôi ra hiệu cho Kiên, rồi cầm lấy điện thoại. Mẹ à, con Thắm đây. Mẹ ăn Tết một mình buồn thì chịu khó mấy hôm. Mùng 2 Tết xong việc bên này, chúng con lại bắt xe sang với mẹ. Mẹ nhớ giữ gìn sức khỏe, đừng đi cúng bái linh tinh nữa nhé. Bà Tám im lặng vài giây, rồi giọng bà run run, nghe như tiếng nấc. Tao biết rồi. Mày cho thằng Tôm nói chuyện với bà một tí. Tôi đưa điện thoại cho con trai. Tiếng thằng Tôm bi bô. Bà nội ơi, con nhớ bà lắm. Bà đợi con về, con chia lì xì cho bà nhé. Vang lên trong căn nhà nhỏ, xóa tan đi mọi khoảng cách, mọi hận thù. Đêm giao thừa năm ấy, tôi nằm trên chiếc giường cũ của thời con gái, nghe tiếng pháo hoa nổ đì đùng từ màn hình tivi vọng lại. Kiên vòng tay ôm tôi từ phía sau, hơi thở ấm áp phả vào tóc tôi. Cảm ơn em, Kiên thì thầm. Cảm ơn em đã vỡ bờ để anh biết đường mà quay đầu. Tôi mỉm cười, nhắm mắt lại. Cuộc đời này không có đường cùng, chỉ có những ngã rẽ do chính mình chọn lựa. Nếu ngày hôm qua tôi không dám đập vỡ cái bát, không dám ký vào tờ giấy bán đất và không dám bước lên chuyến xe bão táp ấy, thì có lẽ tôi đã đánh mất những khoảnh khắc thiêng liêng này vĩnh viễn. Phụ nữ à, nhẫn nhịn là đức tính tốt, nhưng đừng để sự nhẫn nhịn biến mình thành nô lệ. Hãy biết vùng lên đúng lúc để bảo vệ hạnh phúc, bảo vệ tôn nghiêm và bảo vệ những người mình yêu thương thực sự. Bởi vì Tết là để sum vầy, chứ không phải để chịu đựng. Tôi là Thắm và đây là câu chuyện của tôi. Chúc các bạn một năm mới bình an và luôn đủ dũng khí để nắm lấy hạnh phúc của riêng mình. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.